xe Phúc đang bơi phà dưới ủi luôn các bạn. Quá trời lục bình luôn rồi. Vừa bơi vừa ủi. Tại kinh là quá trời lục bình. Thank you.
YouTube. Lãng có muốn không? Lãng có muốn không? Trời kinh lục mình. Xin hẹn các bạn những video tiếp theo.